Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 151, ngay khi Vương Lâm và Lý Nguyên mỗi người một ngả, Vương Lâm cũng lập tức tiến hành kế hoạch thí tiên, úp sọt huyết tổ. Tiếp theo, mở đầu bản đặc biệt thí tiên chi chiến, Vương Lâm bây giờ đã xuất hiện ở một nơi hoang vắng bế quan tu luyện. Không lâu sau, Vương Lâm mở mắt, hắn vỗ túi trữ vật lấy ra quả cầu giam cầm Diêu Tích Tuyết cùng chiếc túi trữ vật mang ấn ký của nàng ta. Không thèm tra hỏi thêm điều gì, hắn vung tay ném quả cầu chờ Diêu Tích Tuyết đâm sâu vào lòng một dãy núi xa xôi để làm mồi nhử. Tiếp theo, Vương Lâm đứng dậy, thân hình bay một mạch về phía truyền tống trận do Lý Nguyên để lại. Nhìn nó, Vương Lâm lạnh lùng tiến vào bên trong, đồng thời trong đầu lẩm bẩm nói: "Huyết tổ, người đã không bỏ qua cho Vương Mỗ." Như vậy, Vương Mỗ liền làm một lần thí tiên theo như lời Lý Nguyên. Thanh âm vừa dứt, cũng là lúc ánh sáng vàng bao phủ, Vương Lâm biến mất. Không lâu sau, khi ánh sáng vàng lóe lên, Vương Lâm bước ra khỏi truyền tống trận, sóng gợn vỡ tan hiện ra trước mắt Vương Lâm là vùng đất xa lạ. Đến đây, Vương Lâm cũng phải khâm phục tài năng cấm chế của Lý Nguyên. Tiếp theo, Vương Lâm phất tay thu nhỏ truyền tống trận thành một tinh thể rồi cất vào túi trữ vật, sau đó bay nhanh về phía xa. Không lâu sau, Vương Lâm hạ người xuống sâu dưới lòng đất để giấu chiếc túi trữ vật không mở được của Diêu Tích Tuyết cùng vài lớp cấm chế bảo vệ. Sau khi giấu kỹ nhằm tránh bị lộ vị trí, hắn di chuyển ngầm dưới lòng đất tới một vùng đồng bằng xa xôi, rồi mới lao nhanh đi, tránh bị bại lộ. Không lâu sau, tại mảnh đại lục mới, Vương Lâm lập tức độn thổ xuống sâu dưới đất, ẩn giấu khí tức. Tiếp theo, Vương Lâm kết ấn rồi đánh ra vài ấn ký vào tiên vệ. Tức thì, cơ thể hắn biến mất trong lòng đất, còn nguyên thần nhập vào tiên vệ. Chớp mắt sau, Vương Lâm trong hình dáng tiên vệ đã lao thẳng lên mặt đất. Lần này, hắn định dùng thân xác tiên vệ để thu hút huyết tổ. Thời gian cứ thế trôi đi, trong 5 tháng tiếp theo, Vương Lâm trong hình dáng tiên vệ chủ động di chuyển quanh vùng phụ cận ở nơi mình giăng bẫy. Thân thể tiên vệ kiên cố đạt tới khí tức âm hư, khiến các tu sĩ vấn đỉnh đại viên mãn và âm hư khác phải kiêng dè tránh né. Cùng lúc đó, huyết tổ mặc áo bào đỏ đang bước đi trong hư vô với tốc độ thuấn di kinh hoàng. Khi huyết tổ đặt chân lên một mảnh đại lục và tản thần thức quét ngang, gã lập tức phát hiện ra khí tức của Vương Lâm. Gương mặt gã phủ một lớp băng lạnh lẽo tràn ngập sát khí nồng đậm, khiến một ngọn núi gần đó nổ tung thành tro bụi. Gã gầm lên đầy căm hận quát: "Vương Lâm!" Dứt lời, lão ta như tia chớp lập tức phóng đi. Đúng lúc đó, Vương Lâm trong thân thể tiên vệ vừa hay cũng tới. Ngay khi hắn đặt chân tới, toàn bộ bầu trời lập tức tối sầm, mây đen cuồn cuộn ngưng tụ, uy áp khủng khiếp của huyết tổ cũng ập đến. Vương Lâm dừng thân hình giữa không trung, nhìn chăm chăm về phía xa cười lạnh nói: "Cuối cùng cũng tới." Tiếp theo, bầu trời nổ lên những tiếng sấm ầm ầm dữ dội, mây đỏ như huyết sắc phủ xuống, hồng quang rực rỡ ngưng tụ thành một người đàn ông trung niên áo bào đỏ, đó chính là huyết tổ. Không một lời thừa thãi, huyết tổ lập tức giơ tay phải điểm thẳng một chỉ vào mi tâm Vương Lâm. Khoảnh khắc đầu ngón tay chỉ còn cách người 3 tấc, Vương Lâm găm mắt nhìn huyết tổ, chậm rãi nói: "Ngươi nếu lấy mạng ta, Diêu Tích Tuyết cho dù có huyết hồn đan cũng chắc chắn phải bỏ mạng." Thanh âm vừa dứt, chỉ thấy bùng một tiếng, Vương Lâm trúng đòn liệt thủ huyết, thân hình bị đánh văng ra xa hàng trăm mét. Thân thể tiên vệ chật vật thương tổn nặng nề, nhưng khóe miệng Vương Lâm lại nở một nụ cười âm thầm. Còn huyết tổ lại bước tới rồi lạnh lùng quát: "Ta chỉ cho ngươi 3 câu, nói." Vương Mỗ còn cho tưởng huyết tổ tiền bối thật sự sẽ tưởng hết lực, không để ý đến mạng của Diêu Tích Tuyết mà hủy đi phân thân này của tại hạ. Ngươi còn có 2 câu. Tiền bối, Diêu Tích Tuyết vẫn an toàn, ta có thể giao nàng ra cho 2 người đoàn tụ, chẳng qua tiền bối phải thả ta đi, hứa không tìm ta gây phiền toái. Nghe vậy, huyết tổ thu lại ánh mắt, bình tĩnh lấy đạo ra thề sẽ không lấy mạng Vương Lâm nếu nhận lại con gái. Sau lời thề, Vương Lâm gật đầu rồi há mồm phun ra một tinh thể chạm đất lập tức biến thành một truyền tống trận chập chờn sắp sụp đổ. Vương Lâm tuyên bố Diêu Tích Tuyết đang ở bên trong trận pháp, rồi không thèm đùa bỡn thêm, lập tức hóa thành cầu vồng vọt đi. Nhìn theo bóng dáng Vương Lâm đang bỏ chạy, huyết tổ tiến đến trước truyền tống trận. Hắn dùng tay chụp lấy làm trận pháp vỡ vụn thành các điểm sáng, rồi thu gọn lại thành tinh thể. Cảm nhận chính xác khí tức của Diêu Tích Tuyết bên trong, nhưng lòng đầy hận thù, huyết tổ xoay người âm trầm thì thào: "Giam con gái của ta mấy trăm năm, chỉ nói mấy câu là muốn lão phu bỏ qua cho ngươi, lão phu không tin không có khả năng lấy mạng được ngươi." Dứt lời, huyết tổ bước ra một bước, mang theo sát khí tích tụ mấy trăm năm đuổi thẳng theo Vương Lâm. Đang chạy trốn trên sợi xích đôi quang trong hư vô, Vương Lâm cảm nhận được luồng sát khí ngút trời đuổi theo phía sau thì lập tức tăng tốc. Còn huyết tổ nhanh chóng áp sát, vung tay phải nhấn mạnh xuống. Tức thì hư vô ngưng động, sợi xích lôi quang dưới chân Vương Lâm nổ tung, một biển huyết sắc cuồn cuộn lập tức vồ lấy bao vây toàn thân hắn. Làm xong, huyết tổ quát lớn: "Luyện!" Dứt lời, huyết sắc liền chui vào thân thể tiên vệ, điên cuồng cắn nuốt phân thân nguyên thần của Vương Lâm. Cùng lúc đó, huyết tổ xé rách hư không lao thẳng tới vị trí bản thể Vương Lâm đang ẩn nấp sâu dưới lòng đất ở đại lục, bên cạnh nhằm diệt cỏ tận gốc. Tại nơi ẩn nấp, bản thể Vương Lâm lập tức bị hồng quang từ mặt đất ngưng tụ thành một cây châm màu đỏ đâm xuống. Ngay khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, bản thể Vương Lâm mở bừng mắt, vọt thẳng ra khỏi lòng đất né tránh đòn hiểm và vội vã bóp nát quả cầu cấm chế do Lý Nguyên đưa, kích hoạt sự sụp đổ của một nửa cấm chế trong không gian trữ vật. Cùng lúc đó, phân thân nguyên thần của Vương Lâm trong con rối tiên vệ gào lên đau đớn quát: "Huyết tổ, không biết trong hư vô sụp đổ, con gái của ngươi có thể bình an vô sự hay không?" Nghe vậy, sắc mặt huyết tổ biến đổi kịch liệt khi cảm nhận được dao động sụp đổ truyền ra từ tinh thể truyền tống trận trên tay.
Không kịp xử lý phân thân hay nhục thân tiên vệ của Vương Lâm, gã lập tức tung tinh thể lên, đánh ra một đạo lạc ấn củng cố để mở ra truyền tống trận. Mặc cho khí tức hủy diệt cuồn cuộn tràn ra, huyết tổ bước thẳng vào bên trong. Vừa đặt chân vào trữ vật không gian của tiên nhân, cảm giác đe dọa tính mạng kinh hoàng vô số năm qua khiến huyết tổ tê dại ra đầu, tim đập liên hồi. Gã hiểu rõ sự sụp đổ của trữ vật không gian sẽ nghiền nát tất cả, ngoại trừ việc nuốt sạch toàn bộ huyết hồn đan cùng lúc mới mong sống sót. Huyết tổ nghiến răng ken kết, phát hờn gầm lên quát: "Bố khỉ, tên này làm sao lại tìm được một trữ vật không gian? Nơi này cho dù là Thiên Vận Tử muốn tìm cũng chỉ có thể bằng vào sự may mắn. Vương Lâm, lão phu không đội trời chung với ngươi." Dứt lời, gã lao thẳng tới thung lũng, lấy được quả cầu cấm chế phong ấn Diêu Tích Tuyết, rồi vội vã cất đi mà chưa kịp giải cấm. Cùng lúc đó ở bên ngoài, Vương Lâm kết ấn kích hoạt, toàn bộ hơn 1000 cấm chế còn lại trong không gian trữ vật nổ tung. Nhất thời, không gian trong túi trữ vật liền sụp đổ hoàn toàn. Làm xong, Vương Lâm lạnh lọng nói: "Người muốn lấy mạng ta liền thí tiên cho ngươi bỏ mạng ở nơi này." Dứt lời, Vương Lâm lại điểm liên tiếp 9 cái lên người Bịch để gia tăng tốc độ tháo chạy. Ở bên trong, khi túi trữ vật sụp đổ, huyết tổ chỉ có thể ôm quả cầu giam Diêu Tích Tuyết, điên cuồng vào về phía truyền tống trận. Gã giống lên đầy sát khí quát: "Vương Lâm, nếu lão phu chạy ra được, cho dù lên trời hay xuống địa ngục, ta thể nhất định lấy mạng ngươi." Dứt lời, ngay khi huyết tổ chuẩn bị bước chân ra khỏi truyền tống trận, Vương Lâm đã thông qua liên hệ cuối cùng với tiên vệ, đã thấy bóng dáng gã đang ngưng tụ. Biết rõ huyết tổ thoát ra thì mình chắc chắn sẽ nguy hiểm, Vương Lâm gửi một đạo thần niệm quyết đoán đến tiên vệ nói: "Không thể hoàn thành hứa hẹn 1000 năm với ngươi, Vương mỗ ngày sau sẽ bù lại." Dứt lời, thân hình tiên vệ bùng phát kim quang rực rỡ và tự bạo. 4 phần lực lượng hủy diệt còn lại từ vụ nổ đã xông tới phá nát truyền tống trận, đẩy ngược huyết tổ trở lại không gian đang sụp đổ. Đến đây, lâm vào tuyệt cảnh, huyết tổ bóp nát quả cầu cấm chế của Diêu Tích Tuyết, giải phóng toàn bộ tu vi tịnh niết trung kỳ để chống lại ngọn lửa màu đen, tạo ra một vùng an toàn rộng 3 trượng, giúp thần thức của con gái thoát ra ngoài. Không lâu sau, thần thức Diêu Tích Tuyết lập tức đáp xuống vùng đất yêu linh, nơi nàng từng nuốt huyết hồn đan, với ánh mắt đầy đau thương. Ở lại trong trữ vật không gian, thấy con gái đã an toàn, huyết tổ nở nụ cười hiền lành của một người cha rồi bị ngọn lửa màu đen bao trùm. Gã lấy ra 3 viên huyết hồn đan cuối cùng bóp nát, chất lỏng màu lam tràn ra hòa cùng ngọn lửa đen, khiến toàn bộ trữ vật không gian cùng vạn vật bên trong hoàn toàn tan rã, sụp đổ không còn dấu vết. Tại mảnh vỡ đại lục, bên ngoài cây hồng châm bám theo Vương Lâm bỗng dừng lại rồi từ từ sụp đổ, khiến Vương Lâm thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, khi chuẩn bị biến mất, cây hồng châm nửa trong suốt bỗng rung lên rồi quay đầu bay vút đi xa. Vương Lâm giật mình kinh hãi nói: "Tên này vẫn chưa bỏ mạng." Nói rồi, Vương Lâm chậm rãi quan sát, hắn nhận ra huyết tổ tuy còn sống nhưng đã cực kỳ suy yếu. Vương Lâm lao tới, phun một ngụm tinh khí huyên thần, tạo thành cái lồng bao vây cây châm và hô lớn: "Phong!" Dứt lời, hắn cắn răng ném cây hồng châm về phía trước để nó tự bay về tìm chủ nhân, còn bản thân thì gia tăng tốc độ bám sát phía sau nhằm thừa cơ lấy mạng huyết tổ, trừ tiệt hậu họa. Trong lúc đó, tại một mảng hư vô của lôi tiên giới bất ngờ có vô số giọt huyết sắc nhỏ lóe lên lam quang đang trôi nổi. Đó là kết quả từ bí thuật song thần hóa huyết kết hợp với 3 viên huyết hồn đan giúp huyết tổ giữ lại mạng sống. Suốt 3 tháng, các giọt huyết sắc ấy chậm rãi hút lấy nhau, hoàn thành 6 phần dung hợp và nguyên thần huyết tổ bắt đầu có dấu hiệu tỉnh lại. Đúng lúc này, một lão già tóc bạc cưỡi trên lưng con lôi thú sừng bạc của Vương Lâm lao tới, phía sau là vô số con lôi thú hoảng sợ đi theo. Lão già khoái chí nhắc đến 2 chữ, có duyên làm con lôi thú run rẩy. Nhìn thấy các giọt huyết sắc phía xa, lão già nhận ra bí thuật của Diêu gia liền đưa tay chụp lấy, cưỡng ép toàn bộ huyết sắc dung hợp lại làm một, giúp nguyên thần huyết tổ thức tỉnh ngay lập tức. Huyết tổ giữ thần niệm bình thản, cất lời cảm ơn và nhắc đến Diêu gia. Lão già cười mỉa mai, thản nhiên cho biết việc cưỡng ép dung hợp đã khiến tu vi huyết tổ tụt thảm hại xuống quy niết hậu kỳ. Khi huyết tổ nén giận xin rời đi, lão già tuyên bố 2 người có duyên và đòi báo ân. Tức thì, lão liền xé nát nguyên thần huyết tổ làm đôi, trên mảng huyết sắc làm 2 phần. Lão thu một nửa nguyên thần và huyết thân để phục vụ đại sự, nửa còn lại thì thổ một hơi đánh rơi vào trạng thái ngủ sâu, rồi tản ra hư vô. Làm xong, lão thản nhiên cưỡi lôi thú rời đi. Trở lại với Vương Lâm, khi đang bám theo cây hồng châm, hắn thấy cây châm bùng lên hồng quang thoát khỏi phong ấn, rồi trở nên mờ nhạt, suy yếu và lao nhanh về phía trước. Vương Lâm gạt bỏ đau đớn, gia tăng tốc độ đuổi theo. Cây hồng châm lao đi ngày càng nhanh, khiến hắn dần không theo kịp, nhưng rồi hắn đột ngột khựng lại, dồn ánh mắt nhìn về phía trước. Trong hư vô, hơn 10 quả cầu máu lớn nhỏ đang vờn quanh lẫn nhau. Cây hồng châm chớp lóe rồi dung nhập vào một huyết cầu, khiến nó dị dạng nhúc nhích, điên cuồng nuốt các quả cầu máu xung quanh. Vương Lâm bùng lên sát khí cất tiếng quát: "Huyết tổ!" Dứt lời, hắn không chút do dự ném hồn núi đá ra nện mạnh tới, đồng thời rút kiếm tiên thi triển Trảm La Quyết, chém xuống một kiếm xé rách đà dung hợp của các huyết cầu. Luồng lôi uy hùng hậu trong nguyên thần Vương Lâm bạo phát cuồng bạo, phóng sấm sét đánh dữ dội vào mảng huyết cầu. Hắn vung kiếm tiên chém kiếm thứ hai, làm một quả cầu máu sụp đổ, khiến tiếng hừ thảm của huyết tổ vang vọng hư không. Các quả cầu còn lại điên cuồng gom tụ nhằm giúp nguyên thần huyết tổ thức tỉnh lập tức. Biết đây là cơ hội cuối cùng, Vương Lâm cắn răng phun ra một ngụm huyết sắc, sống lớn thi triển định thân thuật, trói buộc nguyên thần huyết tổ trong khoảnh khắc.
Ngay lúc đó, nhân quả côn cực tiên cùng đạo kiếm khí Lăng Thiên Hậu cuối cùng kết hợp với toàn bộ lôi đỉnh nguyên thần bộc phát cuồng nổ, đánh thẳng vào trung tâm huyết cầu đang ngưng tụ. Quả cầu máu dung hợp nổ tung bạo liệt cùng tiếng rít gào không cam lòng của huyết tổ. Trong sự sụp đổ, nguyên thần huyết tổ cuốn lấy một phần giọt máu, tháo chạy với tốc độ kinh hoàng, còn nửa giọt máu còn lại tự bạo, lao thẳng vào Vương Lâm. Đám giọt máu này chui tọt vào cơ thể hắn qua từng lỗ chân lông, tạo nên cơn đau xé lòng và lực va chạm khủng khiếp, ném bạt Vương Lâm hôn mê sâu vào lòng một mảnh vỡ đại lục trôi nổi giữa hư vô. Kiếm tiên dưới sự khống chế của Hứa Lập Quốc, cuốn theo hồn núi đá cuống cuồng bay theo bảo vệ hắn. Nửa phần huyết sắc tràn vào người Vương Lâm, chứa đựng nguyên lực khổng lồ, kết hợp với luồng khí thiêu đốt mà lão già cưỡi lôi thú vô tình phun vào người Vương Lâm trước đó, tạo nên cơ duyên hy hữu, giúp hắn từ từ mở ra phương hướng tới gần bước thứ 3 tu đạo. Trong lúc phân thân Vương Lâm hôn mê bị nguyên lực bao bọc, thúc đẩy tu vi tiến thẳng lên âm hư làm xuất hiện mây thiên kiếp. Cùng lúc đó, huyết tổ mất đi lý trí, lão gầm lên điên cuồng giữa hư vô quát: "Vương Lâm, lão phu không đội trời chung với ngươi, ta thà rằng không chữa thương cũng phải lấy mạng ngươi." Dứt lời, lão xoay người lao về hướng Vương Lâm biến mất để quyết sát. Tại mảnh vỡ đại lục, phân thân nhắm mắt điều hòa tu vi, kiếm tiên vờn quanh hộ vệ. Hứa Lập Quốc đứng bên cạnh thở ngắn than dài, rồi tự phục tài trí trí tuệ của mình khi chọn ở lại lập công, đồng thời dùng mình không dám phản bội vì nhớ đến bản tôn cổ thần của Vương Lâm. Cùng lúc đó, tại một tinh cầu bỏ đi thuộc Liên minh tinh vực, bản tôn Vương Lâm với tóc đỏ rực và 4 điểm sáng cổ thần giữa mi tâm đột ngột mở bừng mắt. Hắn chậm rãi đứng dậy, gầm lên quát: "Huyết tổ, người bức phân thân của Vương mỗ không thể không hôn mê, việc này sao có thể bỏ qua?" Bản tôn giống lên một tiếng chấn động viễn cổ, bùng nổ vọt ra khỏi tinh cầu, biến hóa đạt tới chiều cao hàng trăm trượng, hình thể chân chính của cổ thần 4 sao. Đứng giữa tinh không khiến muôn vàn mạnh thú tinh cầu lân cận phải quỳ sụp run rẩy. Vương Lâm sát khí dâng trào hét lớn: "Huyết tổ, ngươi làm cho phân thân của ta thương nặng hôn mê, ta liền hủy huyết tinh của ngươi." Nói rồi, Vương Lâm điểm lên mi tâm ngụy trang thành hình thể cự ma tộc, đồng thời kéo theo một dòng sông đá vụn trăm trượng làm vũ khí ném phá. Mấy tháng sau, hắn áp sát huyết tinh, tinh cầu động phủ của huyết tổ. Lúc này, do huyết tổ suy yếu ở lôi tiên giới, vô số huyết nô và huyết vệ bị nổ tung tử vong. 4 lão giả đại thần thông cùng hàng loạt huyết nô nổi dậy, rũ bỏ tử tâm rồi điên cuồng tháo chạy tìm tự do. Vừa đáp xuống, Vương Lâm không bận tâm đám huyết nô tháo chạy mà dùng hai tay khổng lồ chộp lấy đá vụn, nện dồn dập xuống huyết tinh, đánh tan màn bảo vệ màu máu sau nửa nén hương và biến tinh cầu thành đống đổ nát. Tử tâm hoảng loạn thi triển lối vào huyết các để trốn, nhưng bị dính cạm bẫy hồng quang khiến thân thể lẫn nguyên thần tan biến thành làn khói nhẹ. Vương Lâm nhổ tận gốc khu vực huyết các rộng trăm trượng ra khỏi lòng đất, ném nát đại địa huyết tinh, rồi dậm mạnh chân bay vào tinh không. Đám huyết nô đứng xem từ xa thành kính ôm quyền tiễn đưa Vương Lâm, rồi hân hoan vỡ òa tự do quay về quê hương. Sau khi săn phẳng, huyết tinh và thu nhỏ thân thể ẩn giấu khí tức tại một lục cấp tu chân tinh ở lôi tiên giới, mây mù thiên kiếp kéo đến dội xuống phân thân Vương Lâm, vô tình tu luyện mảnh đất tiên giới thành một kiệt tác thiên luyện. Huyết tổ đứng theo dõi vừa cay đắng vừa mong thiên kiếp đánh cho hắn tan xương để chiếm đoạt món bảo vật này. Tuy nhiên, ngay khi luồng hắc lôi mạnh nhất dội xuống, phân thân Vương Lâm lại mở bừng hai mắt đón nhận. Hắc lôi như chất xúc tác tối thượng, ép luồng khí tức của lão già thần bí và phân nửa huyết thân hoàn toàn hòa tan, bộc phát nguồn nguyên lực khổng lồ, đẩy tu vi phân thân bứt phá bước vào cảnh giới âm hư. Toàn bộ hào quang lôi điện và quy tắc tiên giới bị Vương Lâm hút trọn vào người, biến mảnh lục địa hóa thành luồng bảo quang nhập vào cơ thể, làm tiên bảo bản mệnh. Vương Lâm từ khe nước bước ra, tóc đen tung bay, ánh mắt sắc lẹm nhìn thẳng huyết tổ và nhếch môi cười lạnh chế nhạo sự kiên nhẫn của lão. Huyết tổ tức giận suýt tổ huyết vì biết mình lại một lần nữa giúp kẻ thù đột phá cảnh giới và cướp mất món bảo vật. Vương Lâm không tiếp tục dây dưa, dùng thần thông thuấn di kết hợp uy lực tiên bảo, xé rách không gian tháo chạy và biến mất vào các trận pháp cổ ẩn giấu. Sau khi ổn định tu vi âm hư và khôi phục liên hệ tâm linh với bản tôn cổ thần, hai thể thống nhất, Vương Lâm chuẩn bị cho chặng đường tiếp theo tại lôi tiên giới. Trải qua ma âm lôi điện tạo ra các ảo ảnh, tâm trí Vương Lâm vẫn kiên như sắt đá, lạnh lùng quát khẽ: "Tan cho ta, chém tan tành mọi ma âm." Đạo sấm sét 7 màu, hình thái chí cao của thiên kiếp, đâm xuyên không gian, nện thẳng từ đỉnh đầu Vương Lâm xuống. Lực lượng cuồng bạo sộc vào cơ thể, vào oanh kích trực tiếp vào nguyên thần. Phần còn lại của nửa huyết thân cùng luồng khí tức bản nguyên của lão già cưỡi lôi thú lập tức bùng nổ, hoàn toàn dưới sự kích thích của lôi điện 7 màu, biến thành đại dương nguyên lực. Nguyên thần thái cổ lôi long gầm lên nuốt trọn đại dương nguyên lực đó, tiên lực bị chuyển hóa sạch sẽ thành nguyên lực thuần khiết, giúp tu vi Vương Lâm vượt qua ranh giới âm hư đỉnh phong, thẳng tiến đến ngưỡng cửa dương thực. Huyết tổ đứng xa ngoài tầng mây toàn thân run rẩy, khóe mắt muốn nứt ra gào lên căm hận quát: "Vương Lâm, lão phu thề không đội trời chung với ngươi." Nói vậy, nhưng lão hoàn toàn bất lực, không dám xông vào vùng thiên kiếp. Trên mảnh lục địa bảo vật, Vương Lâm thu luồng sáng 7 màu vào mi tâm, tỏa ra uy thế uy nghiêm của cao thủ bước thứ 2. Nhìn tầng mây thiên kiếp tản ra, hắn nhếch miệng nở nụ cười lạnh lùng, xoay người nhìn thẳng về hướng huyết tổ nói: "Huyết tổ tiên bối, đa tạ nguyên lực của ngươi đã tác thành cho Vương mỗ, trận chiến giữa chúng ta giờ mới chính thức bắt đầu."
Dứt lời, nguyên thần Vương Lâm hóa thành con thái cổ lôi long dài trăm trượng, sừng sững giữa không trung, vận vũ trong tầng tầng lớp lớp lôi điện bảy màu, tỏa ra uy áp ngút trời của cảnh giới dương thực mới đạt tới. Huyết tổ lúc này tu vi chỉ còn ở mức dương thực đỉnh phong, do tổn hại bản nguyên và bị áp chế trong vùng thiên kiếp. Nhìn thấy cảnh tượng này thì da đầu tê dại, hoảng sợ nghiến răng rít lên quát: Ngươi là quái vật gì? Nghe vậy, Vương Lâm dùng giọng lôi long xé rách hư không đáp lại nói: đa tạ huyết thân của tiền bối đã ban tặng nguyên lực hùng hậu để Vương mộ bước tới cảnh giới dương thực này. Không cho huyết tổ cơ hội tháo chạy, lôi long dương vuốt lớn mang theo vô số hắc lôi và sấm sét bảy màu dội thẳng xuống luồng huyết ảnh. Vương Lâm dùng nguyên thần dương thực mới đúc kết, huy động tối đa sức mạnh Trảm La Quyết và cất tiếng quát khẽ thi triển định thân thuật, một chữ định vang lên, sức mạnh cộng hưởng khiến thân hình huyết tổ khựng lại giữa không trung. Ngay lập tức, Trảm La Quyết cùng cú đập đuôi cuồng bạo của thái cổ lôi long giáng thẳng vào ngực huyết tổ, khiến gã thổ huyết, cơ thể nứt nẻ bạo liệt. Bản nguyên tổn hại nghiêm trọng khiến tu vi rớt rụng, huyết tổ gào lên đau đớn rồi điên cuồng vỡ ra thành vô số giọt máu, dốc toàn lực thi triển bí thuật huyết độn tháo chạy khỏi phạm vi thiên kiếp. Vương Lâm không vội truy đuổi mà để lôi long há miệng nuốt trọn tầng mây thiên kiếp cuối cùng rồi nhập lại vào nhục thân dưới mặt đất. Mảnh lục địa nghìn trượng lúc này đã được lôi điện tôi luyện thành một khối tiên bảo vững chắc. Vương Lâm mở mắt, nguyên lực trời đất thuần khiết và hùng hậu của tu sĩ dương thực lấp lánh trong đôi mắt sâu thẳm. Ý thức của hắn kết nối trực tiếp với bản tôn cổ thần đang ẩn nấp tại Liên Minh Tinh Vực. Hai thể thống nhất, Vương Lâm phất áo thu lấy mảnh đất tiên bảo bạn bệnh, rồi lạnh nhạt nhìn về hướng huyết tổ vừa tháo chạy nói: huyết tổ, khoản nợ giữa chúng ta lần tới gặp lại sẽ tính đủ. Nói rồi, hắn tiếp tục truy đuổi. Trên đường bám đuổi trong hư vô của lôi tiên giới, lâm vào đường cùng, huyết tổ gầm lên dữ tợn ném hai quả huyết cầu thi triển huyết bạo, đánh tan ảo ảnh lôi long do nguyên thần Vương Lâm biến hóa. Tuy nhiên, nguyên thần Vương Lâm lập tức hóa thành cơn mưa lôi điện, vây chặt lấy huyết tổ. Nhận thấy tâm trí huyết tổ dao động, Vương Lâm tung ra đòn tâm lý đánh thẳng vào điểm yếu đối phương. Hắn thông báo huyết tinh đã bị san phẳng thành tro bụi, tử tâm ngọc nát hương tan, quyết các rơi vào tay hắn. Đồng thời, bóng gió rằng Diêu Tích Tuyết sau khi sống lại trở về huyết tinh chẳng khác nào dê vào miệng cọp. Những lời nói đó đánh sập phòng tuyến tâm lý của huyết tổ, khiến huyết quang bảo vệ quanh thân dao động rạn nứt. Mượn thời cơ, nguyên thần Vương Lâm hóa thành mưa lôi xuyên qua lớp huyết quang, chui tọt vào xác thịt huyết tổ, dùng chính thân thể gã làm chiến trường. Vương Lâm dồn toàn bộ tu vi dương thực và nguyên lực dồi dào kim kẹp, xâu xé nguyên thần huyết tổ từ bên trong để kéo kẻ thù đồng quy vu tận dưới đạo kiên kiếp cuối cùng. Lâm vào nguy cơ tử vong, huyết tổ vun ngụm máu lớn, thi triển bí thuật huyết phong, biến huyết sắc thành tấm lưới phong ấn nguyên thần Vương Lâm trong xác thịt mình, rồi đưa nguyên thần tàn tợn thoát ra ngoài tháo chạy. Bị phong ấn trong xác thịt huyết tổ, Vương Lâm tận dụng luồng sấm sét hủy diệt, đánh nát huyết phong, oanh kích thân xác huyết tổ và đánh bạt nguyên thần hắn ra ngoài. Thiên kiếp chấm dứt, Vương Lâm thu hồi xác thịt huyết tổ, điều khiển nguyên thần thái cổ long mang thân xác ấy quay trở lại mảnh đất nghìn trượng. Hắn nhập nguyên thần vào cơ thể, thu lấy nhục thân huyết tổ và biến mảnh đất nghìn trượng thành một hạt cát nhỏ nuốt vào bụng, làm pháp bảo bản bệnh. Tu vi vững vàng ở cảnh giới dương thực, Vương Lâm tản thần thức phủ khắp hư vô, hóa thành vệt lưu tinh xé rách không gian, đuổi theo nguyên thần tàn phế của huyết tổ với quyết tâm nhổ cỏ tận gốc, không để lại hậu họa. Nhận ra những tu sĩ mạnh mẽ như huyết tổ, Thiên Vận Tử, Lăng Thiên Hậu không phải bất khả chiến bại, Vương Lâm nhắm mắt vận chuyển nguyên lực và thi triển thần thông thượng cổ xúc địa thành thốn. Chỉ với một bước chân xé rách khoảng cách vô tận, Vương Lâm đột ngột xuất hiện chặn đứng đường lui của huyết tổ. Trong một Vương Lâm tràn ngập nguyên lực thi triển Hoàng Tuyền nguyên lực, Tôn Hồn Phiên và Đại Ấn Tiên Giới, huyết tổ hoàn toàn tuyệt vọng. Vương Lâm lạnh lùng dùng Tôn Hồn Phiên thu trọn nguyên thần của huyết tổ vào trong phiên số 3 trượng, chính thức kết thúc trận chiến sinh tử hung hiểm. Vương Lâm thu Tôn Hồn Phiên và hạt cát tiên giới Đại Ấn vào cơ thể, rồi thẳng tiến về phía mảnh vỡ đại lục tiếp theo và trở ra bên ngoài. Cùng lúc đó, Lý Nguyên đang bị ba tu sĩ truy đuổi giáo giết, thân thể rách nát tả tơi trông vô cùng thê thảm, và đó cũng là mở đầu cho cảnh trong tập 152 tinh nghịch. Các bạn tìm xem trên kênh YouTube Review 5 phút nhé. Tập đặc biệt Movie Thí Tiên Chi Chiến đến đây là hết. Lịch phát sóng tập đặc biệt này hiện chưa có, nhưng theo cốt truyện, rất nhanh thôi, bản đặc biệt này sẽ được công chiếu sớm. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!